Ok. Cái này phải cái Cái này nó là máy lập trình thôi. lập trình là Lập trình nên là mình có thể may được tất cả. Tích tắc là mình có thể may được 2 chấm này, 3 điểm này, 2 điểm này, 4 điểm này. Vâng, và có thể may được đường thẳng như máy lập trình. 여기에 네, 보시면 최소 5에서 8cm까지 돼요. 자, 여기 보시면 cái này nó có hệ thống là chủ cái này chùm là luôn à? là luôn. Hah? Kasama ng pressing ng garter, iitim na yung garter mo eh. Cắt vào ultra ấy. Cắt vào ultra nó sẽ không bị Klase ah. ultra thì nó không bị khổ. Ganda siya. Hindi, wala sigsag. Okay lang wala sigsag.